về máy cắt 93 nha các bạn. Cái này máy mới nữa nha. Để anh đang thả dạt luôn nè. Các bạn nhớ ấn đăng ký để theo dõi những video tiếp theo nha các bạn. Rồi thả dạt qua bên này. Cặp cái gúng cài vậy ha. Đó, đầu trên thì chiếc 70 đang cắt lúa sập ở đầu trên. Mấy miếng đất bên đây của nó dài dài không các bạn. Đất manh mà dài dài không nha. Nếu này chắc cũng có 4 công 5 công à. Đang thả dạt dài mấy miếng đất này nó sập lỗ lỗ không ha. Này tại lúa sập chạy chậm hay lúa đứng chạy phao phao à. Đó. Rồi chiếc ở trên đây bên đây chắc còn 25 nữa xong ha. 70 ở trên đây nè các bạn. Đang cắt lúa sập thả dạt dài xuống nữa nè.
Ở đây mới cắt mỡ đồng có mấy miếng này nha các bạn. Thả giặt lên lại quá, vô miếng xác giường này. Lên rồi giờ lên tới đầu bên kia.